Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm khâm keo như thế này luôn nha. Dễ dàng thành công lắm. Dẻo mềm nữa. Nguyên liệu chúng ta cần đó chính là đồ đựng, đồ khuấy, sữa rửa mặt. Trước tiên mình sẽ cho sữa rửa mặt vào. Mình quên một nguyên liệu đó chính là kem đánh răng nha. Cho kem đánh răng vào. Giờ chúng ta sẽ trộn đều lại nha. Bây giờ thì mình sẽ cho vào tủ mát 30 phút không mà lấy ra nha. Và đây là kết quả sau 30 phút chờ đợi. Nó không có được dẻo cho lắm, hơi cứng chút. Rất là dễ đúng không? Ai cũng có thể làm được. Không cần keo với dung dịch ramen thì chúng ta cũng đã hoàn thành rồi, chỉ với sữa rửa mặt và kem đánh răng thôi. Và sau đây video của mình cũng đã kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy cho mình một like và đừng quên đăng ký chia sẻ mọi người xem mẹ nhé.